Sáng hôm nay thì bên mình có về những chiếc Jupiter màu mới. Không có mẫu mới đâu, chỉ có màu mới thôi. Và những màu mới này đã về các tỉnh thành khác từ đầu tháng 11 rồi, mà bây giờ Cần Thơ mới bắt đầu xuất hiện đây. Và một cái vấn đề nữa thì không biết có nên gọi đây là Jupiter 2022 không nhỉ? Bởi vì bây giờ là gần giữa cuối tháng 12 luôn rồi, nó mới bắt đầu về cái màu mới này. Đó, thì bây giờ chắc gọi Jupiter 2022 luôn ha. Chắc chắn là năm sau màu sắc này vẫn sẽ sản xuất bình thường, và những cái phiên bản mà màu đỏ bóng cũng như là màu đen nhám cũ sẽ ngừng sản xuất, là cái màu RC á. Thì bữa nay nó về bên mình là con màu đỏ nhám với con màu xám nhám. Rồi thì hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và hiện tại thì Quang đang có mặt tại Yamaha Sài Gòn 1, địa chỉ là đầu đường Trần Ngọc Quế, Ninh Kiều, Cần Thơ. Và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay là những chiếc Jupiter. Và Quang sẽ báo giá xe này trong cái thời điểm là tháng 12 năm 2021, dịp cuối năm. Thì Jupiter đã tung ra thêm 3 màu sắc mới, đó là màu đỏ nhám, màu xám nhám và đen nhám tem mới. Thì mình thấy cái con đen nhám với lại con đen nhám cũ nó cũng không khác biệt gì quá nhiều, cho nên là nó có về bên kho chiếc mà mình chưa có chuyển về, cho nên mình cũng không có quay video luôn. Thì chủ yếu hôm nay mình sẽ báo giá những cái hai màu mới này, cũng như là màu cũ, màu cả trước chứ không phải cũ, nó vẫn đang sản xuất bình thường á. Còn đỏ bóng với lại màu đen nhám cũ là đã ngừng sản xuất rồi nha, lưu ý nha, không còn đỏ bóng trên thị trường nữa, còn là còn hàng tồn đấy. Thì đây là Jupiter phiên bản tiêu chuẩn nhưng mà mất tiêu chữ RC của người ta rồi mọi người. Đáng lẽ những phiên bản bình thường dưới đây sẽ có tem RC nổi, mà bây giờ là không có tem RC luôn. Mình thấy cái màu xám thì cũng đẹp đấy chứ bộ ạ. Mình cũng không hiểu vì sao tới tận thời điểm bây giờ là 2021 rồi mà Yamaha vẫn chưa có cho ra mẫu mới trên chiếc xe này. Có lẽ là họ khẳng định là chiếc xe này vẫn còn tính thể thao, vẫn còn đẹp, vẫn còn hợp thời đại, và những cái tính năng của nó vẫn đáp ứng nhu cầu của người dùng, cho nên là họ vẫn sản xuất. Mà thật sự là chiếc này cái mặt trước của nó vẫn rất là đẹp đúng không mọi người? Chỉ có cái phần đuôi thì mình thấy nhiều bạn là không thích lắm. Đuôi thì nhiều người góp ý là nó nên ngắn lại và nó nên thấp xuống nữa, còn cái phần mặt trước thì đẹp rồi. Mình thấy ít ai phản ánh cái phần mặt trước lắm. Rồi bây giờ mình sẽ tách riêng hai chiếc xe này xa nhau một tí để quay một cách cận cảnh dễ nhất cho mấy bạn xem. Thì đó giờ Jupiter nó đâu có màu đỏ nhám đâu, toàn đỏ bóng, đỏ đen rồi đó, hoặc đen tem đỏ này nọ. Thì bây giờ nó mới bắt đầu sản xuất màu đỏ nhám, màu khá là quen thuộc với các bạn rồi. Ở cái đèn của xe này là đèn halogen bóng vàng. Nhìn cái đầu xe ở phần trên này mình thấy khá là giống Pokemon. Nhìn thấy cưng dễ sợ mà nó vẫn mang tính thể thao mạnh mẽ chứ bộ ạ. Và cái điểm đặc trưng của Yamaha lần này không xuất hiện trên chiếc Jupiter, đó là thường cái ốp mão màu đen bóng thì cái mỏ dè của nó sẽ là màu đen bóng. Nhưng lần này Yamaha nó làm một cái màu toàn thể luôn, là màu đỏ luôn, chỉ có cái ốp mão với lại cái cản là màu đen bóng thôi. Cái đèn xi nhan ở phía dưới là thiết kế hình sao băng. Mình thích nhất là cái đèn của chiếc Jupiter đó, thích hơn cả cái đèn xi nhan của Exeter luôn. Có lẽ là tại mình chạy Jupiter cho nên mình thích Jupiter. Đây là cái tem mới đây, Jupiter. Cái con đỏ này nhìn trong cái hình á, đây tem mới đó nè. Nhìn trong hình thì mình thấy nó hơi đụ, hơi ngáo ngáo á, mà ra ngoài thấy cũng đẹp chứ bộ. Logo Yamaha trong này. Và như mình nói lúc nãy thì cái chữ RC của chúng ta sẽ không còn nữa trên Jupiter. Bây giờ sẽ là một cái bộ tem như thế này đó, chữ Jupiter màu trắng 115 với lại một cái đường tem mà chuyển màu từ màu trắng sang đen sang đỏ. Có cái cản với lại cái ốp yếm chỗ đó là màu đen bóng đó mọi người, còn lại là màu đỏ nhám hết nha. Vì đây là dòng xe số phổ thông cho nên là vẫn sử dụng mặt đồng hồ cơ bình thường như thế này. Các họa tiết thông số nhìn cũng rất là dễ quan sát nhìn vô là biết nó là cái gì hết. Bên này thì cụm công tắc cũng như phiên bản cũ thôi, không có gì thay đổi cho lắm, không có khác biệt gì hết. Và cái điểm mà nhiều bạn thích chiếc này hơn chiếc Seagate mới ra là còn công tắc đèn. Hôm nào mình rảnh mình sẽ làm một cái video so sánh với chiếc Jupiter với chiếc Seagate FI mới ha. Chìa khóa là chìa khóa cơ hai chìa như thế này. Bây giờ là mấy chiếc xe mới nó có cái mặt màu xanh như thế đó. Và cái điểm mấu chốt của vấn đề nó nằm ở đây đó nè. Không biết máy có tinh chỉnh hay không mà 1,55 ở phiên bản cũ bây giờ là 1,643 ở phiên bản mới, 1,643 lít trên 100 cây. Tức là nó đã hao xăng hơn cái phiên bản cũ và nó đã mất đi cái danh hiệu dòng xe số tiết kiệm xăng nhất Việt Nam rồi. Nhưng Yamaha không hề công bố là máy này nó có khác gì máy cũ hay không, có tinh chỉnh cái gì nữa hay không. Ngay cả bản thân mình còn chưa nghe Yamaha nói gì hết, chỉ biết thông số của mức tiêu hao nhiên liệu là khác thôi. Phục dầu vẫn là cái điểm đặc trưng của Jupiter. Và cái lớp sau
là cái lớp inu nè mọi người đó, chứ không phải Magic cũng phải IRC đâu. Và cái kích thước của lớp sau là 80/90 17 inch. Phuộc dầu thì khi các bạn vận hành, thậm chí là đi ngang ổ gà, ổ vịt, nó cũng sẽ êm ái hơn là cái phuộc lò xo thông thường. Còn cái kích thước của lớp trước là 70/90 của 17 inch ha. Và cái cái phanh hoặc là cái thắng là thắng đĩa và 2 bê tông. Xe này thì sử dụng cái động cơ là 4 kỳ 2 van ở đầu HC và làm mát bằng không khí. Cái công suất tối đa là 9,9 mã lực tại 7.000 vòng trên phút. Và cái cân nặng của xe là 103 kg, 113,7, nhưng mà nó ship vào loại là 115 phân khối. Mô men xoắn cực đại là 9,9 Nm tại 6.500 vòng trên phút ha. Và cái đuôi xe là cái phần như lúc nãy mình nói là cái phần nhiều bạn không thích cho lắm, bởi vì nó hơi nhõng lên quá, nó không có cân đối với chiếc xe cho lắm, nhìn chiếc xe nó hơi giống con vịt. Nhưng mà mắt nhìn cá nhân của mình lại thích con vịt này. Ấy chết, quên báo giá ha. Thì giá của hai chiếc mới này, kể cả chiếc màu đen mới luôn, là 30.200.000 đồng, đã bao gồm VAT, chưa bao gồm chiếc bãi biển số. Đây là cái tem màu xanh của chiếc màu xám nhám. Màu xám này nó cũng không giống lắm với những màu xám nhám đã từng sản xuất, và tem của nó cũng là tem màu xanh, cũng khá là lạ luôn. Bởi trước giờ màu xám nhám thường tem màu đỏ hoặc tem màu xanh lá hay là cái màu gì đó, chứ ít ra tem màu xanh dương như thế này. Rồi mình nhắc lại giá của 3 màu sắc mới ha, đỏ nhám, xám nhám cũng như đen nhám tem mới là 30.200.000 đồng, giá đã bao gồm thuế VAT, chưa bao gồm chiếc bãi biển số. Có nhiều bạn hỏi là tại sao những cái phiên bản RC từ đó là bán 29,4 triệu hoặc là 29,5 triệu gì đó mà bây giờ 30,2 triệu. Bởi vì giá đề xuất của Yamaha của phiên bản này đã lên 30,2 triệu rồi, và hiện tại bên đại lý mình bán bằng giá đề xuất luôn. Các bạn có thể lên ngay trang web Yamaha Motor Việt Nam xem giá đề xuất của nó, chứ không có bán đổi giá như ai kia đâu. Có nhiều bạn hỏi là ủa sao mua xe mà không có hỗ trợ phía trước bạ, không có chương trình khuyến mãi, không có trừ vô 2-3 triệu như người ta vậy? Thì phải rồi, người ta đổi giá lên 35, 36, 37 triệu, có bán đúng giá đề xuất đâu. Còn bên mình hiện tại bán đúng giá đề xuất 30,2 triệu, thì lấy tiền nó một khuyến mãi. Bây giờ tôi bán cho mấy ông 32 triệu, tôi tặng mấy ông 1 triệu phía trước bạ, cũng là chương trình đó, đúng không? Không, mà bây giờ tôi phải bán đúng giá đề xuất. Thích hơn không? Quà tặng rõ ràng theo xe luôn, có đầy đủ, có phiếu cào trúng thưởng trong cái tháng 12 này luôn. Rồi màu tiếp theo, tôi sẽ gỡ cái bảng giá này ra. Giá là Quang công khai hết trên YouTube của Quang, muốn biết giá gì cứ nhấp vô video mà coi. Tôi không có giấu như mà mấy ông kia đâu, giấu như mèo vô cứt thì cái gì cũng giấu. Này công khai, coi giá trên mạng ok được, đi ra ngoài cửa hàng chốt đơn luôn, không bao giờ báo sai giá, đem đúng 30,2 triệu lại sách con Jupiter về, không bị đổi giá đồng nào. Rồi nói đùa với mọi người cho vui thôi. Tiếp theo là họ cũng không vui lắm, màu xanh Gibi. Thì giá xe của phiên bản này là 30.200.000 đồng. Bây giờ xanh Gibi với phiên bản mấy màu mới cũng bằng giá nhau rồi. Đây, tem Gibi đây. Bây giờ không còn RC nữa rồi mọi người ơi, mất tiêu RC trên Jupiter luôn. Và Gibi thì nó vẫn là 1,55 lít trên 100 km. Nó vẫn là mức theo nhiên liệu cũ. Thì cũ hay mới gì thì trung bình mình thấy cũng tầm khoảng 60 cây 1 lít xăng, sẽ dao động khoảng đó, tất nhiên nó sẽ thấp hơn hoặc là nhiều hơn. Rồi mình mở cái pin cho các bạn xem ha. Thì gọi là háo hứng thôi, chứ thật ra nó cũng tiết kiệm dữ lắm. Trong xe cùng phân khúc tiết kiệm bộ phụ tùng đây, số khung ở đây, và sổ bảo hành chúng ta sẽ có chế độ bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc. Bạn đi bảo hành bảo dưỡng bất kỳ đại lý nào cũng được ha. Cái cốp yên thì nó hơi nhỏ mọi người. Còn cái dung tích bình xăng chiếc xe này là 4 lít 1. Bây giờ giá xăng nó xuống hình như xuống 23.000 lít xăng rồi. Rồi cái đèn nè, cái đèn xe nè. Lát nữa mình sẽ có đề máy thử cho mấy bạn nghe thử, rồi coi đèn cho mấy bạn luôn, hay mở đèn cho mấy bạn coi luôn. Tại vì có một khách đã chốt màu xám rồi, đang gáp cho khách coi thử ngoài trước. Đang quay phim mà có anh trai vô mua, ghê không? Thì xe này bên mình có chương trình hỗ trợ trả góp luôn ha. Bạn có thể trả trước là từ 20% đến 70% giá trị xe. Thủ tục chỉ cần chứng minh nhân dân hộ khẩu hoặc là chứng minh nhân dân bằng lái là được. Xe này các bạn trả từ 40-50% trở lên gì đó là các bạn sẽ nhận được cái gói cà vẹt gốc luôn. Bên mình cũng có thu xe cũ đổi xe mới luôn ha. Chơi hết, thu xe gì cũng chơi hết. Honda, Yamaha, Suzuki gì chơi hết. Đây là cái bình của xe nè mọi người, nó sẽ nằm ở phía bên hông này. Rồi cái mặt đồng hồ của xe, khi các bạn bật chìa khóa lên sẽ có cái đèn màu cam mình nó cháy nè. Khi nào mà nó tắt chúng ta hãy đề máy ha, là nó bơm xăng qua rồi á. Mấy em chỉ chó thở.